về trong tỉnh thức. Em đừng mãi lây hay tìm chỗ đứng, cần hỏi mình rằng phải sống làm sao. Vẫn có đấy những người trong thầm lặng, cúi xuống tận cùng mà hồn lại thanh cao. Đời lắm lúc vui cũng làm ta khóc, mà buồn tên vẫn khiến rộ môi cười. Hạnh phúc đến từ những điều bình dị, trong chập trùng mưa nắng giữa buồn vui. Đời đau khổ vì biến thành nô lệ, cho hồn ma bóng quế những phù hư. Người nghèo khó dẫu tiền rừng bạc bể, còn ta giàu dù túi chẳng một xu. Em đừng mãi đi xa tìm hạnh phúc, hãy yên ngồi nhận diện ở chung quanh. Có đôi lúc thiên đường và địa ngục chỉ cách nhau bằng một sợi tơ mành. Đời bể khổ ta có quyền không khổ, thân buộc ràng ai nhốt được hồn mây. Lòng thanh thản niềm vui tìm bến đỗ, khổ vì ước hẹn kiếp lưu đầy. Thôi đừng mãi băn khoăn tìm lẽ sống, lý tưởng thường tưởng có lý thôi em. Sống tỉnh thức dưới chập trùng ảo mộng, hạnh phúc theo hơi thở đến bên thềm.